muốn coi như là không có luôn các bạn, bay qua luôn. Nó trời trời. Giờ máy di chuyển vô cắt mấy cái lem đầu vàng các bạn, nãy chừa lại tại vì trong đây khá là lúng để chừa vô cắt sau này các bạn. Chia sẻ máy Kubota DC93 SK các bạn ơi. Tại đang thu hoạch cái vạt đầu bò rồi các bạn. Vạt này đây nó rất là lúng luôn nha. Thu hoạch giống lúa 54 51 các bạn ơi, nhưng có cái nó gần vườn nó bị sập này. Cái này bị mấy cơn mưa nước quá trời luôn. Cái này có hút nước ga lai gai nè các bạn. Quá lúng luôn các bạn ơi, lột lớp lên trên mặt luôn rồi. Máy DC93 này lên hàm DC95 rồi các bạn. Máy này rất là mạnh nha. Một anh hứng lúa ra đi xuống bớt rồi các bạn ơi, vô đây hứng lúa cũng có nữa nè. Lúng luôn rồi. Hôm nay cắt lúa thật là khó khăn luôn các bạn ơi, ở đâu đồng ở đâu cũng bị lúng mấy cái đầu vàng. Ơi lúng quá rồi, quá trời lúng rồi. Mình sẽ lấy ra các bạn ơi. Quá hay luôn, máy rất là mạnh luôn các bạn. Tài xế xử lý rất là kỹ thuật luôn ha. Vô chỗ hồi nãy mà yếu yếu là thấy nằm đó luôn rồi.
máy DC93 gặp khó khăn ở trong cái len đầu giạc các bạn.